Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mass Talk, giải mã thị trường của công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam. Tôi là Cẩm Tiên, trưởng phòng tư vấn. Thưa quý nhà đầu tư, VN-Index trong tuần vừa qua đã có mức giảm rất mạnh, tương ứng mức giảm là 101,75 điểm, tương ứng là 7,97%. Và trong tuần xuất hiện nhiều thông tin tiêu cực như là tỷ giá đô trên cho Việt Nam đồng chạm mốc lịch sử và căng thẳng Trung Đông leo thang, cũng như là nước ngoài bán ròng. Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ gửi đến cho quý nhà đầu tư góc nhìn toàn cảnh về thị trường trong một tuần vừa qua, cũng như là chiến lược cho tuần tiếp theo. Và tham gia chương trình ngày hôm nay thì chúng ta xin chào đón anh Bình Nguyên, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam. Vâng, xin chào anh Nguyên ạ. Chào Tiên, chào toàn thể các quý nhà đầu tư của Mirasep. Trong tuần vừa qua thì anh Nguyên có thể chia sẻ cho Tiên cũng như là quý nhà đầu tư ở đây về diễn biến chi tiết hơn của thị trường như thế nào được không ạ? Thì đầu tiên cũng đúng như là Tiên nhận định thì tuần vừa qua ghi nhận là tuần giảm điểm mạnh nhất của VN-Index trong 2024. Thì trong cái bối cảnh những cái biến số vĩ mô có sự thay đổi lớn cũng như là căng thẳng địa chính trị đang leo thang trong tuần vừa rồi, thì chính ngay từ phiên đầu tuần thì VN-Index đã giảm hơn 60 điểm, kéo theo tâm lý tiêu cực bao trùm và xu hướng giảm giá tiếp tục chiếm ưu thế trong tuần. Có những lúc đẩy chỉ số chạy mức thấp nhất là xuống 1.166, nhưng mà nhờ những các nỗ lực bắt đáy vào phiên thứ Sáu đã giúp thị trường thoát khỏi vùng đáy tuần và đóng cửa ở mức đỡ tiêu cực hơn, đó là 1.174.9. Thì đi kèm với sự điều chỉnh trên diện rộng thì khối lượng giao dịch có sự gia tăng đột biến với mức tăng trung bình trên phiên đạt 47% so với tuần vừa rồi, với hơn là 1 tỷ đơn vị khớp lệnh bình quân. Thì nếu mà đi sâu vào các chi tiết diễn biến các nhóm ngành thì rổ các cổ phiếu bất động sản là nhóm bị bán mạnh nhất trong tuần qua, với cái mức giảm trung bình đạt từ 15 tới 21% tại các nhóm cổ phiếu có tính thanh khoản cao như là Novaland, Đất Xanh, Phát Đạt và DG. Thì ở một cái khía cạnh lạc quan hơn thì chúng tôi là điểm qua là 3 mã có hiệu suất ngược dòng với diễn biến chung, đó là LBB, Vietjet và GMDF. Thì đối với cái nhóm có thanh khoản cao thì với mức beta mang tính thị trường cao thì có những phản ứng tương đối là tiêu cực đồng thuận với thị trường, với mức giảm đạt từ 18 đến 23% ở các cổ phiếu như là IDC, TR, Dreamhouse và Hưng Thịnh. Ở mặt tích cực hơn thì một số nhóm cổ phiếu vẫn duy trì đà tăng giá nhờ những câu chuyện riêng như là Quốc Cường Gia Lai với hiệu suất trong tuần là 32%, tương đối vượt trội so với mức giảm của VN-Index trong tuần vừa rồi. Với diễn biến của thị trường trong tuần vừa qua là như vậy thì anh Nguyên có thể chia sẻ về giao dịch của nhóm nhà đầu tư nước ngoài cũng như là các nhóm nhà đầu tư cho Tiên cũng như là quý nhà đầu tư được biết không ạ? Cảm ơn Tiên. Thì thưa quý vị, thì khối ngoại trong tuần vừa rồi thì đã có dấu hiệu rút ròng vốn FII tại khu vực châu Á rất mạnh, trong đó Đài Loan cũng như là Ấn Độ là hai thị trường bị bán ròng mạnh nhất với giá trị lần lượt là 3.1 tỷ đô và 788 triệu đô. Thì riêng Nhật Bản là thị trường hiếm hoi ghi nhận giá trị mua ròng của các nhà đầu tư nước ngoài trong tuần vừa qua. Thì ở Việt Nam thì khối các nhóm nhà đầu tư nước ngoài vẫn tiếp tục duy trì vị thế bán ròng với giá trị bán đạt hơn 1.500 tỷ trong tuần vừa rồi. Tuy vậy thì diễn biến có xu hướng tích cực hơn ở phiên cuối tuần, khi mà nhà đầu tư nước ngoài đã quay lại mua ròng với giá trị đạt hơn 680 tỷ đồng. Thì đối với lại cái chiều bán thì nhóm cổ phiếu là SHB, HD Bank, Thế giới di động và LBB là nhóm cổ phiếu bị nhà đầu tư nước ngoài bán ròng nhiều nhất. Còn ở chiều ngược lại thì dẫn đầu giá trị mua ròng là các cổ phiếu như là Vinamilk, DG, VND và Hòa Phát. Thì đối với nhóm quỹ mở thì nhóm này cũng đã trở lại xu hướng bán ròng trong tuần vừa rồi với giá trị đạt hơn 500 tỷ đồng. Trong đó nhóm quỹ DC Diamond thì mua ròng hơn 1.7 triệu đô trong tuần vừa qua. Nhóm bán ròng dẫn đầu là nhóm quỹ Hàn Quốc với giá trị bán là hơn 16.8 triệu đô. Kế tiếp đó là nhóm ETF với 3.6 triệu đô và Fubon cũng ở mức là 3.2 triệu đô. Thì ngược lại với diễn biến bán ròng của khối ngoại thì nhóm tổ chức trong nước đã quay trở lại mua ròng mạnh hơn 3.300 tỷ. Bên cạnh đó, nhóm tự doanh cũng có diễn biến tương tự với giá trị là 2.548 tỷ mua ròng. Ngược lại với xu hướng của khối ngoại thì có thể thấy là các nhóm tổ chức trong nước cũng như nhà đầu tư trong nước thì đã có dấu hiệu là nâng đỡ thị trường trong cái nhịp giảm vừa rồi. Cảm ơn những thông tin rất là hữu ích của anh Nguyên. Và thị trường trong tuần vừa qua thì đã quay đầu giảm điểm lại vào những phiên cuối giờ của phiên ngày thứ Sáu. Thì anh Nguyên có thể chia sẻ về góc nhìn kỹ thuật đối với thị trường trong nước cũng như là thế giới trong tuần vừa qua như thế nào ạ? Thì đầu tiên thì ở về điểm số kỹ thuật thì phần lớn các chỉ số lớn trên thế giới vẫn duy trì trạng thái tiêu cực
trong khung thời gian ngắn hạn. Ở một xu hướng dài hạn hơn là trong trung hạn thì các chỉ số chính thì vẫn đang duy trì trạng thái là trung tính. Thì Dow Jones trong tuần vừa qua thì tiếp tục đóng cửa giảm điểm. Trạng thái kỹ thuật đang ở mức âm 4 điểm, tương đương với lại trạng thái tiêu cực trong ngắn hạn. Thì ở thị trường Việt Nam thì mức giảm điểm trong tuần vừa rồi đã đưa VN Index vào trạng thái tiêu cực trong khung ngắn hạn, với các mức hỗ trợ để quan sát tiếp theo đó là 1.170. Thì tuy nhiên thì cái mức này hiện chỉ cách giá đóng cửa của index chỉ khoảng 4 điểm, và với cái xu hướng giảm mạnh trong tuần vừa rồi thì chúng ta cũng nên lưu ý về cái mức hỗ trợ tiếp theo đó là 1.120. Thì với cái mức giảm giá mạnh trong tuần vừa qua thì danh sách sức mạnh giá của chúng tôi đã có sự thu hẹp mạnh trong tuần vừa rồi. Hiện tại chỉ có là LBB vẫn còn duy trì top sức mạnh giá trong tuần. Thì thường thì trong những điều kiện thuận lợi hơn thì danh sách sức mạnh giá sẽ nở ra và đem đến nhiều cơ hội về trading hơn. Còn trong điều kiện hiện tại, việc danh sách sức mạnh giá giảm thì cho thấy là tâm lý nói chung thì vẫn là đang tiêu cực, và các rủi ro trong trading ngắn hạn thì đang hiện rõ nét hơn. Cảm ơn anh Nguyên. Như vậy thì để giúp cho quý nhà đầu tư có được cái chiến lược đầu tư hợp lý thì trong tuần tới thì anh Nguyên cần lưu ý những cái thông tin nào trong và ngoài nước để cho quý nhà đầu tư ạ? Cảm ơn Tiên. Thì đối về thông tin thì có lẽ là cái thông tin trọng yếu mà được đa số nhà đầu tư quan tâm cũng như là media đang đẩy mạnh chia sẻ trong thời gian gần đây, đó là tình hình căng thẳng địa chính trị leo thang ở khu vực Trung Đông, với tâm điểm đó là diễn biến xung đột giữa Israel và Iran. Thì để đánh giá mức độ leo thang thì chúng tôi xem cái chỉ số đo lường mức độ căng thẳng địa chính trị thì đang ở mức 403 điểm. Thì trước đó thì cái mức đỉnh nó là 603 khi mà vào tháng 10 năm ngoái, khi mà Hamas bắt đầu tấn công vào Israel. Thì nếu mà chúng ta không bàn quá sâu về yếu tố chính trị thì có lẽ việc mà căng thẳng leo thang ở các khối các nước Trung Đông sẽ ảnh hưởng đến chủ yếu là giá năng lượng là chính. Bởi vì khu vực này hiện thì đang chiếm hơn 17% sản lượng sản xuất dầu thô và 19% sản lượng sản xuất khí tự nhiên. Cho nên việc mà quan ngại về chiến tranh sẽ ảnh hưởng tới nguồn cung cấp năng lượng cho thế giới và đẩy giá dầu lên cao. Thì nếu mà chúng ta so sánh các event lớn trong giai đoạn 3 năm vừa qua, những cái sự kiện mà biến động xúc tác vào giá dầu được chia làm hai nhóm chính. Đó chính là sự thay đổi nguồn cung khi mà các nước OPEC cộng cắt giảm sản lượng, và nhóm thứ hai là các rủi ro địa chính trị như là khi mà Nga xâm lược Israel, cũng như là căng thẳng leo thang giữa Israel cũng với là Hamas trong vào năm vừa rồi. Vậy thì hiện tại thì trước những thông tin căng thẳng thì giá dầu vẫn chưa phản ứng gia tăng, khi mà trước sự kiện này thì vào trong giữa tháng 3 cho đến tháng 4 thì dầu đã có mức tăng vọt rất mạnh là từ 80 đô một thùng lên mức là hơn 90 đô. Với việc là Iran bắt đầu tấn công vào Israel vào thứ Sáu tuần trước thì giá dầu vẫn chưa có dấu hiệu là tăng giá tiếp tục, mà lại đang vẫn tiếp tục điều chỉnh, và đóng tuần vừa rồi thì chỉ số giá Brent oil đang hiện ở mốc là 87.4 đô trên thùng. Thì để đo lường tác động của sự kiện này đối với lại triển vọng tình hình kinh tế thế giới, thì chúng tôi cho rằng căng thẳng gia tăng ở khu vực Trung Đông sẽ tạo thêm lý do để Fed áp dụng cách tiếp cận thận trọng hơn khi cắt giảm lãi suất. Thì rủi ro lớn nhất của việc căng thẳng địa chính trị đó là cách của thị trường năng lượng phản ứng khi mà giá dầu cao hơn đẩy lên các chi phí sản xuất và kinh doanh, kéo theo là cái việc kế hoạch đưa lạm phát trở lại mục tiêu của các nền kinh tế lớn như Mỹ và châu Âu trở nên phức tạp hơn so với dự tính. Thì trước đó thì trong 2024 thì thị trường cũng có kỳ vọng rằng chúng ta sẽ có 3 đợt cắt giảm lãi suất trong năm nay. Thì trong đó một lần sẽ được thực hiện vào nửa đầu năm từ Fed. Tuy nhiên thì tính tới thời điểm hiện tại là chúng ta lại xong quý 1 và đưa ra quý 2, thì hiện tại không có những dấu hiệu cho thấy là chúng ta sẽ có một đợt cắt giảm lãi suất trong tương lai gần. Thì hiện tại thì sau khi mà các cơ sở dự báo CPI của Mỹ đã được đưa ra thì các dự báo đang đổ dồn vào kỳ vọng chúng ta chỉ còn một đợt cắt giảm lãi suất trong năm nay và sẽ được thực hiện từ tháng 9 trở đi. Thì cái việc trái chiều giữa chính sách điều hành lãi suất giữa Mỹ và các nước emerging, trong đó có Việt Nam, sẽ đẩy lên một cái mức chênh lệch về lãi suất giữa các hai nước, và điều đó gây áp lực lên tỷ giá. Thì chúng ta có thể thấy là trong 2024, từ đầu năm trở lại đây thì tỷ giá đang có dấu hiệu leo thang rất là nhanh, và đặc biệt là gia tăng mạnh trong tuần vừa rồi khi mà những các rủi ro về chiến tranh cũng như là sự bất ổn gia tăng, thì nhà đầu tư có xu hướng là đổ vào những cái tài sản mà
có mang tính phòng thủ cao như là vàng và đô. Cái việc mà tỷ giá giữa đồng đô so với Việt Nam tăng nhanh thì cũng phần lớn là đến từ ở phía đồng đô mạnh hơn nhiều hơn là ở phía Việt Nam. Để mà thay đổi và thích nghi với cái việc với cái cơ sở mà có thể là Fed sẽ đưa ra cắt giảm lãi suất chậm hơn so với dự kiến, thì ngay trong tuần vừa rồi thì chúng ta cũng thấy là ngân hàng nhà nước bắt đầu công bố là sẽ là bán đô ra để ổn định tỷ giá, cũng như tuần sau thì bắt đầu bán vàng để tiếp tục là giảm cái thanh khoản thị trường. Thì trước đó là chúng ta cũng đã có những một đợt đẩy trái phiếu ra và hút tiền vào. Thì đối với thị trường chứng khoán thì những thay đổi về thanh khoản này thường có tác động là tiêu cực trong ngắn hạn. Nhưng mà với tính chất của chứng khoán là chúng ta thường có xuống đi trước và chúng ta thường có những phản ứng thái quá đà, thì dẫn đến là trong tuần qua chúng ta đã đối mặt với cái nhịp chỉnh mạnh nhất trong năm vừa rồi là hơn 8%. Thì tuy nhiên thì chúng tôi cũng lưu ý thì chúng ta đang ở trong mùa ra báo cáo quý 1, thì nhờ vào những cái sự kiện này đã đưa vào cái định giá của index trở một về vùng hấp dẫn hơn, và chúng tôi kỳ vọng là sẽ có sự phân hóa diễn ra khi mà các công ty với là những kết quả kinh doanh vượt trội hơn sẽ có sự phân hóa với thị trường, cùng mức điều chỉnh sâu sẽ đem lại có một vùng mức định giá hấp dẫn hơn cho các nhóm nhà đầu tư mới. Thì như vậy chúng ta có phân tích thì hai cái vùng tiếp theo mà để các nhà đầu tư quan sát đó là 1170 tương đối gần so với lại mức đóng cửa tuần này, và cái mức thấp hơn đó là 1120. Thì đây là hai mốc để nhà đầu tư có thể quan sát cũng như là theo dõi và đánh giá các tình hình chung. 3 điểm chính để các nhà đầu tư lưu ý thì đầu tiên đó là khi nhà nước bắt đầu bán đô ra thì chúng tôi sẽ theo dõi xem cái tình hình mà tỷ giá có dấu hiệu ngụ lại hay không, hay là vẫn tiếp tục vẫn duy trì xu hướng tăng. Bên cạnh đó cũng như là các diễn biến tiếp theo của tình hình thế giới, và chúng ta sẽ tham chiếu với lại biến động của giá đồng đô. Và cái thứ ba cũng như là điều quan trọng nhất đó chính là giá trị nội tại của doanh nghiệp được thể hiện qua quý 1 vừa rồi, và chúng ta sẽ đánh giá thêm về các triển vọng của kế hoạch năm nay, đưa ra những mức định giá hợp lý hơn. Và nếu mà cái mức có sự chênh lệch giữa cái vùng mức giá điều chỉnh so với lại cái kỳ vọng về mục tiêu, thì chúng tôi tin rằng là sắp tới sẽ có nhiều cơ hội đầu tư hấp dẫn hơn cho các quý nhà đầu tư. Cảm ơn những thông tin rất là hữu ích của anh Nguyên. Hy vọng những thông tin hữu ích ngày hôm nay sẽ giúp cho quý nhà đầu tư có được chiến lược đầu tư hợp lý. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Và để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi, quý nhà đầu tư đừng quên nhấn vào đăng ký và bấm chuông để nhận được những thông tin mới nhất. Còn bây giờ, Cẩm Tiên và Bình Nguyên xin chào và hẹn gặp lại.